Làng Vân nằm ẩn mình giữa những rặng núi và rừng cây già cỗi, nổi tiếng với lễ hội Tết Trung Thu rực rỡ đèn lồng và tiếng cười nói ấm áp. Nhưng năm nay, khi trời vừa sập tối và trăng tròn lên cao, ngôi làng chìm vào sự tĩnh lặng đến rợn người. Không một bóng dáng ai trên con đường, chỉ có những chiếc đèn lồng treo lơ lửng trên cành cây, lắc lư trong cơn gió lạnh lẽo. Ánh sáng yếu ớt từ những chiếc đèn dường như chỉ càng làm tăng thêm sự u ám của đêm Trung Thu này. Những cây cổ thụ quanh làng như bị biến dạng, vặn vẹo và rì rầm trong bóng tối, tựa như đang thì thầm điều gì đó quái gở. Mai, một cô gái trẻ vừa trở về làng sau nhiều năm sống ở thành phố, bất ngờ khi thấy ngôi làng hoàn toàn vắng vẻ. Cô nhớ rõ những năm tháng tuổi thơ ở đây, lễ hội Trung Thu luôn ngập tràn tiếng cười, phá cỗ và những chiếc đèn lồng. Nhưng hôm nay mọi thứ khác lạ. Cô bước từng bước chậm rãi, cảm giác ớn lạnh chạy dọc sống lưng khi thấy không Mai xuất hiện. Lồng đèn dọc đường bắt đầu chập chờn, như thể ánh sáng sắp tắt. Nhìn kỹ dưới ánh trăng mờ, những hình bóng mờ ảo xuất hiện giữa lớp sương mù. Chúng không bước đi mà lướt nhẹ nhàng lặng lẽ về phía cô. Ánh sợ, Mai cố chạy về phía ngôi nhà của mình, nhưng dường như làng càng dài ra vô tận. Đôi mắt cô hoang mang khi nhìn xung quanh. Mỗi ngôi nhà đều có cửa sổ mở toang, nhưng bên trong không có một ánh đèn hay tiếng người, chỉ có bóng tối và sự trống trải khủng khiếp. Khi dừng lại, cô giật mình khi thấy những bóng đen đó giờ đã đứng ngay gần mình. Bọn họ đưa tay chỉ vào một nơi trong khu rừng, ý muốn nhờ Mai hãy đi theo. Vừa sợ hãi, vừa muốn tìm hiểu sự việc, Mai dùng hết lòng can đảm của mình để đi sâu vào khu rừng. Khi đi được một quãng thời gian, Mai thấy trước mặt mình có một cái hố. Khi cô nhìn quanh mình thì không còn thấy những cái bóng đó nữa. Thế là cô liều mạng nhìn xuống cái hố đó. Những hình ảnh cô nhìn thấy là hàng đống bộ xương người được nằm rải rác bên dưới, giống như có một vụ giết người tập thể đã xảy ra ở đây vậy. Sau khi chôn cất hết đống xương ấy xong, với tất cả lòng thành, cô bắt đầu cầu nguyện. Cô nhắm mắt lại và khấn nguyện, mong rằng các linh hồn sẽ tìm được sự bình an, rằng cơn ác mộng của họ sẽ kết thúc. Tiếng thì thầm từ những bóng dáng xung quanh ngày một lớn, nhưng lần này không phải là sự than khóc, mà là sự thanh thản dần dần. Khi Mai trở về làng Vân, ánh sáng đèn lồng bỗng sáng hơn, không còn là ánh sáng yếu ớt rùng rợn nữa, mà là một ánh sáng dịu dàng, như dẫn lối các linh hồn về nơi an nghỉ cuối cùng. Mai nhìn xung quanh, chỉ còn lại ngôi làng trống rỗng và yên bình dưới ánh trăng. Cô biết rằng cuối cùng, những người dân làng đã siêu thoát, tìm được sự bình yên mà họ đã chờ đợi từ lâu. Lần này, cô rời khỏi ngôi làng với tâm trạng nhẹ nhõm, biết rằng Tết Trung Thu sẽ không còn ám ảnh nữa.